Hôm nay là 10 tháng 4 chán quá. Bố mẹ mình không cho mình đi chơi, chán quá các bạn à. Để mình đi mình kiếm cái gì chơi coi. What the fuck? Cái kia, cái kia, lên. Đây rồi. Thằng Steve bị làm sao thế này? Sida, Steve. Thằng này bị làm sao thế này? Rồi mà bị Sida à? Vãi chưởng. Hay nhỉ. Trời mà bị làm sao vậy? Really? Sao vậy bạn? Rồi, ok, mình trở lại ở đây. Mới các bạn thấy thằng Steve nó bị làm sao không? Ổn đấy hay không? Rồi, ok, và bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người làm nha. Rồi, mình sẽ có một túi đồ này. Lấy block. Rồi, block này. Lấy cái này là cách để đồ cái armor stand. Lấy observer, đúng không rồi? Đúng, observer, đá đỏ, cần ghê, repeater. Rồi, đầu tiên nó đặt nó lên này. Rồi, chỗ này không đủ rồi. Thì đa rồi, chỗ này không đủ. Rồi. Rồi, em tìm chỗ nào từ nha các bạn. Ôi, chỗ này không đủ. Đây. Ý tưởng. Rồi, đặt cái lên đây. Đặt cái Amstrad lên đây. Đặt cái này cũng thế. 1, 2, 1, 2. Lấy con gạt này. Đấy, đặt đây. Ủa, cái tháng này xấu quá. Này. Đưa một tay ra thì đã phải. Đặt cái gạt đi, với cái nó đẹp. Ấy, để chạm sáng này nha. Rồi làm thế nào để nó đi làm lại. Cái này nó chỉ làm mới đó, cái này thôi tí. Có số các hoặc hai sáng đây. Đặt cái này ở đây. Đặt cái này ở đây. Hai cái đá đồ quá. Đặt hai cái đá đồ quá. Rồi gắn cái này. Này. Đặt cái đi. Đấy là sẽ vào ở đây. Đấy. Rồi xong rồi chúng ta sẽ cái này đây. Mưa luôn. Rồi sao cuộc đời tôi.
Không được nha. Ok các bạn đợi mình tí nha. Đúng cái thành phố của ơi, đâu mà sai. Nào cậu thấy gì chưa? Rồi. Các bạn thấy chắc không? Đó. Thôi. Và đó các bạn làm cho mình nha. Và bye bye mọi người. Hẹn gặp mọi người ở clip sau. Nếu các bạn muốn mình làm gì thì đừng hãy comment ở phần bên dưới nha. Nhớ like, subscribe và chia sẻ để ủng hộ kênh của mình nha. Ok, tạm biệt các bạn.